Và vật dụng tiếp theo đó chính là con mèo của mình. Tại vì khi mà mình đi bay các bạn, mình không có thời gian chăm sóc cho nó được, nên là mình thường bỏ mèo của mình trong vali để khi mà mình ra nước ngoài thì mình có thể tiện chăm sóc cho nó hơn. Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình. Video lần này thì mình sẽ tạm thời không nói về tuyển dụng tiếp viên hàng không. Và video lần này mình sẽ làm thêm một yêu cầu mà một bạn đã comment trên kênh YouTube của mình. Anh làm thêm tiếp về những khó khăn và trở ngại của ngành, các vật dụng cần thiết khi lên máy bay của TVSK, mong được anh tin. Và tại vì yêu cầu này nó có 2 vé nên là mình sẽ chia 2 vé này thành 2 video clip khác nhau. Và video này các bạn thấy Quân đang mặc đồng phục đúng không? Thì lý do tại sao lát nữa Quân sẽ giải thích cho các bạn nha. Và như các bạn cũng đã biết thì hình ảnh vali nó gắn liền với tiếp viên hàng không, là một người bạn thân thiết với tiếp viên hàng không. Và khi các bạn đi ra sân bay, các bạn thấy những tiếp viên hàng không đi theo một đường thẳng rất là thẳng tắp, rất là đẹp, và kéo bên cạnh mình là những chiếc vali. Nhưng có nhiều bạn thắc mắc bên trong không biết có những gì. Thì ngày hôm nay mình sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn. Và chủ đề video lần này sẽ là 10 vật dụng quan trọng mà tiếp viên hàng không mang theo đi bay. Và người bạn đồng hành cùng với mình trong video lần này không ai khác, đó chính là chiếc vali của mình. Ta-da! Và tạm thời mình sẽ bỏ vali của mình ở bên cạnh này để có gì mình sẽ lấy ra dễ dàng hơn. Và vật dụng đầu tiên mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó chính là bằng cấp chứng chỉ bay. Đây là những thứ rất là quan trọng đối với một tiếp viên hàng không. Thiếu một trong những thứ này thì mình sẽ không được thực hiện những chuyến bay. Và tại vì những giấy tờ này nó rất là quan trọng nên là mình sẽ để cho một cái passport holder như thế này để tránh trường hợp là bị hư hỏng hoặc là bị ướt. Và bên trong này có những gì thì bây giờ mình sẽ khám phá nha. Đầu tiên đó chính là chứng chỉ huấn luyện tiếp viên. Chứng chỉ huấn luyện tiếp viên này giống như là khi mà các bạn tham gia giao thông á, mà các bạn bị cảnh sát hay là công an thổi còi thì các bạn phải xuất trình giấy phép lái xe đúng không? Thì cái giấy chứng chỉ huấn luyện tiếp viên này cũng vậy, nó giống như là bằng lái của tiếp viên vậy, nhưng mà tiếp viên không có lái máy bay nha các bạn. Khi mà tiếp viên hàng không có được cái cuốn chứng chỉ huấn luyện tiếp viên này, đồng nghĩa với việc là tiếp viên đó đã trải qua một kỳ huấn luyện, một kỳ thi về một loại tàu bay nào đó. Và khi mà các bạn đã trải qua kỳ thi đó rồi thì sẽ được đóng dấu trong cuốn sổ này. Và hiện tại thì mình có khả năng bay trên các chuyến bay Airbus 321, Airbus 321neo, Airbus 330 và Boeing 787. Và cuốn sổ tiếp theo đó chính là chứng nhận kiến thức an ninh hàng không. Các tiếp viên hàng không phải được huấn luyện, phải trải qua một kỳ thi về an ninh hàng không thì mới có được cuốn sổ này. Và giấy tờ tiếp theo đó chính là chứng nhận sức khỏe tiếp viên hàng không. Tờ chứng nhận này có hiệu lực trong vòng 1 năm. Khi mà đã hết hạn rồi thì mình sẽ được đoàn tiếp viên bố trí ngày nghỉ để có thể khám sức khỏe lại. Và cuốn sổ cuối cùng không thể thiếu đó chính là passport của mình. Và cái cuối cùng trong bằng cấp chứng chỉ mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó chính là thẻ bay. Thẻ bay này nó giống như lệnh bài vậy các bạn. Khi mà một tiếp viên hàng không quên mang thẻ bay đồng nghĩa với việc là không thể vào được an ninh sân bay. Và cũng đồng nghĩa với việc là bạn không thể thực hiện được chuyến bay đó. Và cũng đồng nghĩa với việc là bạn bị kỷ luật luôn. Wow. Và những giấy tờ này nó rất là quan trọng. Khi mà tiếp viên hàng không nào đánh mất một trong những giấy tờ này thì phải làm lại, rất là mất công và mất thời gian. Nếu như mà làm mất vì lý do khách quan thì có thể không sao, nhưng mà làm mất vì lý do chủ quan thì có thể sẽ bị kỷ luật. Và vật dụng thứ hai mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó chính là iPad. Hiện tại Vietnam Airlines trang bị cho tiếp viên và phi công một cái ứng dụng ở trên App Store và chỉ có tiếp viên và phi công mới có thể tải về và sử dụng được thôi. Và ở trong này có tất cả những cái kiến thức, những cái thông tin về máy bay, về hàng không, về quy định hành khách, về phương thức phục vụ, các thông báo vân vân. Nó như là một Google hàng không dành cho các tiếp viên và phi công Vietnam Airlines vậy các bạn. Và ngày xưa khi mà chưa có ứng dụng trên App Store thì các anh chị tiếp viên khi đi bay phải mang theo một cuốn sổ rất là dày thay vì cái cuốn iPad này. Và vật dụng tiếp theo không thể thiếu trong mùa dịch này đó chính là đồ bảo hộ. Ta-da! Và những vật dụng này thì mình được đoàn tiếp viên trang bị cho mình nên là khi đi bay mình khá là yên tâm. Và ngoài những vật dụng như là găng tay, khẩu trang, khăn ướt cồn hay là nước rửa tay thì khi mà đi bay trên các chuyến bay nước ngoài hoặc là chuyến bay đưa người Việt Nam về hồi hương hoặc là những chuyến bay từ tâm dịch trở về thì các tiếp viên hàng không còn được chuẩn bị một bộ đồ bảo hộ từ đầu cho đến chân. Và bên cạnh đó thì mình còn có chuẩn bị cái gel rửa tay khô mình gắn trên cái vali như thế này để mà trong trường hợp khi mà mình phục vụ xong thì mình có cái sát khuẩn liền. Biến hình.
Và một cái vật dụng tiếp theo mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó chính là đồng phục dự phòng. Thì đây là cái lý do tại sao ngày hôm nay mình mang đồng phục. Mình muốn nói với các bạn rằng là ngoài cái bộ đồng phục mà mình mang đi bay ra thì mình còn phải chuẩn bị một bộ đồng phục dự phòng. Và đồng phục dự phòng của mình phải được ủi là sẵn ở nhà, để trong trường hợp khi mà mình phục vụ mình có sơ ý làm dơ áo hay dơ quần á các bạn, thì mình còn có cái để mà thay liền. Và chiếc túi tiếp theo đó chính là thường phục. Thường phục tức là những cái bộ áo quần mà mình mặc thường ngày. Ngoài việc các tiếp viên hàng không mang thường phục để có thể sinh hoạt tại nước ngoài, thì đối với những chuyến bay khác thì mình thường thủ sẵn bộ thường phục ở trong vali, để trong trường hợp xấu, ví dụ như là thời tiết xấu hoặc là máy bay bị hỏng, mình không thể bay về lại cái căn cứ của mình được, thì lúc đó mình sẽ được sắp xếp bố trí ở lại khách sạn ở nơi đó. Thì lúc này mình có thường phục, mình sẽ dễ dàng sinh hoạt tại khách sạn. Và ngoài ra mình còn chuẩn bị những bộ thường phục thật là đẹp, để mà khi đi ra nước ngoài các bạn thì mình còn check-in sống ảo được nữa, đúng không? Và theo bạn check-in sống ảo là như thế nào? Thì check-in sống ảo là như thế này đây. Và vật dụng tiếp theo thì mình sẽ để phía bên ngoài cái vali này để mà mình tiện lấy và tiện sử dụng. Và đây là vật dụng mà mình sử dụng thường xuyên nhất khi mà thực hiện các chuyến bay của mình. Đó chính là chiếc áo gilet. Mình sẽ mặc thử áo gilet cho các bạn xem nha. Đây, khi mặc vào thì nó sẽ như thế này. Và đây cũng là lý do mà hôm nay mình mặc đồng phục với các bạn. Đối với nam khi phục vụ thì mình sẽ mang tạp dề. Còn đối với các bạn nữ khi phục vụ thì sẽ mang áo gilet. Xin lỗi, mình nói lộn. Đối với nam thì khi đi phục vụ thì mình sẽ mang áo gilet, còn các bạn nữ thì sẽ mặc tạp dề, không bị đồ ăn và thức uống đổ vào khi mà các tiếp viên đang phục vụ cho hành khách. Và khi xếp áo gilet các bạn thì mình sẽ xếp để cho cái mặt trong của mình để ra ngoài như thế này, để tránh trường hợp là cái áo gilet của mình nó bị ướt hoặc là bị dơ. Và nói về phần phục vụ thì không thể thiếu một vật dụng nữa mà mình rất là thường hay sử dụng, đó chính là chiếc kẹp lấy yêu cầu của hành khách. Ta-da! Và cái dụng cụ kẹp lấy yêu cầu của hành khách này thì chỉ được trang bị cho tiếp viên trưởng và tiếp viên hạng thương gia thôi. Và trong cái tờ lấy yêu cầu của hành khách này thì gồm có thông tin là số ghế nè, họ tên hành khách, những đồ ăn, những thức uống nào mà hành khách yêu cầu, để mà cho cái việc phục vụ cho hành khách sẽ thuận lợi và chính xác hơn. Và bây giờ thì mình sẽ đến với vật dụng thứ 8 nha. Đó chính là nước hoa. Surprise! Vật dụng này không phải tiếp viên nào không thích sẽ không mang, mà nước hoa là một vật dụng các tiếp viên hàng không cần phải có khi mà mang theo đi bay. Đối với những bạn mà tiếp viên mới đi bay á, thì các bạn chưa có thói quen xịt nước hoa. Nhưng mà đối với những tiếp viên hàng không bay lâu như mình rồi, thì việc mà quên xịt nước hoa giống như là quên đi tắm trước khi đi làm vậy các bạn. Wow! Tại vì trên máy bay là một không gian kín nên các tiếp viên hàng không thường sử dụng những loại nước hoa mà nhẹ nhàng thanh tao, những mùi mà mát đó các bạn, tránh sử dụng những cái mùi nồng sẽ gây khó chịu với hành khách và đồng nghiệp của mình. Và hiện tại cái mùi mà Quân đang sử dụng, mà Quân đang thích nhất đó chính là mùi Mont Blanc này. Cái mùi này nó khá giống với cái mùi của chai Creed Aventus màu đen đó các bạn, nhưng mà giá rẻ hơn. Và vật dụng tiếp theo đó chính là con mèo của mình. Tại vì khi mà mình đi bay các bạn, mình không có thời gian chăm sóc cho nó được, nên là mình thường bỏ mèo của mình trong vali, để khi mà mình ra nước ngoài thì mình có thể tiện chăm sóc cho nó hơn. Ôi, cái mặt nó căng quá, mình giỡn đó các bạn. Và bây giờ mình sẽ đến với vật dụng tiếp theo, đó chính là viết một cây. Hai cây. Ba cây. A few moments later. Hiện tại thì mình mang 3 cây viết. Ngoài việc dùng viết để mà lấy yêu cầu của hành khách cũng như là viết tài liệu trên các chuyến bay đó các bạn, thì mình còn mang nhiều viết để mà cho khách mượn. Tại vì khi mà bay ra nước ngoài thì các nước sở tại yêu cầu các hành khách phải khai những tờ khai hải quan và những tờ khai xuất nhập cảnh, nên là nhiều hành khách quên mang viết và họ buộc phải mượn tiếp viên hàng không. Và không phải lúc nào mình cũng mang nhiều viết đâu các bạn. Có hôm mình quên mình chỉ mang đúng một cái viết thôi. Nên là mình có một lời nhắn nhủ dành cho những hành khách yêu thương của mình. Đó chính là khi mà đi du lịch đó thì mọi người cố gắng chuẩn bị một cái viết bên người, mà để điền, để viết những cái thông tin mà cái nước sở tại mà mọi người chuẩn bị đi tới đó họ yêu cầu. Và có nhiều hôm các bạn, hành khách mượn viết của mình cũng cho hành khách mượn và mình cũng quên lấy lại, mà hành khách cũng mang đi luôn.
Và cái vật dụng cuối cùng nó rất là quan trọng mà chắc hẳn nhiều bạn cũng sẽ thắc mắc tại sao cái vật dụng này lại quan trọng đối với một tiếp viên hàng không. Đó chính là chiếc điện thoại di động. Và hiện tại điện thoại di động của mình đang quay cho các bạn xem rồi, nên là mình không có để đây được, nên là mình sẽ tạm thời để cái điện thoại di động của mình ở đây nha. Chắc nhiều bạn cũng thắc mắc là tại sao tiếp viên hàng không khi mà bay lên trời rồi thì sẽ không có sóng để mà liên lạc, để mà gọi điện nhắn tin, đúng không? Nhưng mà việc gọi điện thoại, nhắn tin hay là sử dụng mạng xã hội thì đó chỉ là những cái mục đích phụ thôi. Mà các tiếp viên hàng không Vietnam Airlines sử dụng điện thoại di động như là một vật dụng thiết yếu sử dụng với mục đích là công việc. Trước mỗi chuyến bay thì các tiếp viên phải mở điện thoại ra để mà kiểm tra email, những cái thông tin, những cái tài liệu cần thiết về chuyến bay. Ngày xưa các bạn thì việc gửi tài liệu, những cái thông tin đó sẽ qua hình thức là gửi giấy, tức là từ bộ phận mặt đất sẽ đưa cho tiếp viên. Nhưng mà để tiết kiệm được thời gian để cho chuyến bay được bay đúng giờ hơn thì bây giờ những cái tài liệu, những cái thông tin đó đã chuyển qua thành hình thức email. Và việc sử dụng điện thoại cho mục đích tiếp theo đó chính là kiểm tra lịch trình bay. Lịch trình bay của tiếp viên hàng không các bạn có thể thay đổi bất cứ lúc nào. Lịch trình bay có thể được thông báo khi mà mình vừa mới đáp xuống sân bay. Ví dụ như ngày hôm nay mình có chuyến bay là Sài Gòn, Phú Quốc, Sài Gòn, Vinh, Sài Gòn. Nhưng mà khi mà mình vừa mới đáp từ chuyến bay từ Phú Quốc về Sài Gòn thì mình lại nhận được một thông báo là chuyến Vinh đã bị hủy và mình phải thực hiện chuyến bay thay thế, ví dụ như Sài Gòn, Hải Phòng, Sài Gòn. Thì lúc này mình phải có điện thoại di động để mà mình check được những cái thông tin mà điều độ phân bay nhắn tin cho mình. Và lúc này khi mà các tiếp viên nhận được thông báo từ điều độ phân bay, họ sẽ thực hiện được chuyến bay nhanh chóng và kịp thời. Và mục đích tiếp theo đó chính là gọi những cái đơn vị hỗ trợ cho tiếp viên. Ví dụ như là gọi cho đội xe để chở tiếp viên từ máy bay này qua máy bay kia, để chở cho tiếp viên về đoàn tiếp viên, hoặc là gọi cho hotline khi mà ví dụ như mình có vấn đề gì đó về sức khỏe và mình không thể thực hiện được chuyến bay tiếp theo được thì họ sẽ xem xét và gọi người thay thế cho mình. Nên là mình cũng có một lời nhắn nhủ đến cho mọi người, khi mà các bạn thấy tiếp viên hàng không sử dụng điện thoại di động á thì các bạn khoan phán xét và chụp ảnh lại nha. Nhiều khi họ đang sử dụng điện thoại di động với mục đích là công việc đó. Ok, và vừa rồi là 10 vật dụng quan trọng nhất đối với mình khi mà mình thực hiện trên các nhiệm vụ bay. Và đây chỉ là những vật dụng cần thiết đối với một tiếp viên hàng không nam như mình thôi. Còn đối với những tiếp viên hàng không nữ thì họ còn mang nhiều đồ hơn nữa. Ví dụ như là những cái đồ cá nhân của phụ nữ, hoặc là đồ trang điểm, son, phấn, vân vân, rất là nhiều thứ. Và ngoài ra theo mình biết thì một số hãng hàng không còn yêu cầu các tiếp viên hàng không mang những cái vật dụng cần thiết để mà phục vụ trên chuyến bay. Ví dụ như các bạn tiếp viên Vietjet thì được yêu cầu phải mang dụng cụ bấm đếm hành khách nè, hoặc là đèn pin, vân vân. Hy vọng rằng video này sẽ giúp mọi người hiểu hơn về tiếp viên hàng không. Nếu như trong video tới các bạn muốn mình làm về nội dung gì thì vui lòng để lại comment ở phía bên dưới video này nha. Và nếu như các bạn thích video này thì cũng đừng quên like, share video và cũng như là bấm kênh đăng ký kênh YouTube của mình. Và bên cạnh đó các bạn cũng đừng quên follow Instagram, Facebook và TikTok của mình nha. Mình cũng sẽ để link ở phía bên dưới luôn. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tới. Goodbye.